Trong vật lý có một định luật: năng lượng không tự nhiên sinh ra, cũng không tự nhiên mất đi. Nó chỉ chuyển từ dạng này sang dạng khác. Trong tâm lý của công nhân mình nó cũng có một định luật tương tự. Sự uất ức không tự nhiên mất đi, nó chỉ được trút từ người này sang người khác thôi. Có một nghịch lý đau lòng nó diễn ra mỗi ngày. Có những người ở công ty hiền như cục đất, ai chửi cũng im, tổ trưởng mắng cũng cúi đầu nhận lỗi. Nhưng chính những con người đó khi bước chân qua cánh cửa phòng trọ lại trở thành một người hoàn toàn khác. Một người hay quát tháo, một người dễ nổi nóng, hoặc một người lạnh lùng đến đáng sợ. Tại sao chúng ta lại đem những tổn thương ở công ty về tặng cho những người mình yêu thương nhất? Hôm nay chúng ta sẽ không nói về đạo đức. Chúng ta sẽ nhìn theo hành trình của một cơn giận để thấy rằng áp lực ở xưởng không chỉ lấy đi sức lực của con người, đôi khi nó còn lấy luôn cả sự dịu dàng mà họ dành cho gia đình. Một ngày làm việc 8 tiếng, 10 tiếng là bao nhiêu thời gian bạn phải học cách nuốt? Nuốt những lời trách móc vô lý của tổ trưởng, nuốt sự khó chịu khi máy hư hàng lỗi, nuốt cả cái tôi của mình xuống để đổi lấy sự yên ổn và đồng lương cuối tháng, và đôi khi là tiếng chửi. Không phải lúc nào cũng là những câu chửi thẳng, có khi chỉ là làm cái gì mà mò mò vậy? Nói bao nhiêu lần mà không nhớ là sao? Nhắm làm không được thì nghỉ đi, để người khác làm. Bạn nghe, bạn biết là khó chịu, nhưng bạn không thể nói lại, vì bạn biết một câu nói ra có thể đổi lấy cả một ngày bị để ý. Bạn chọn cách im, bạn nuốt xuống, bạn tiếp tục làm, cứ như vậy mỗi ngày một chút. Không ai thấy bạn nuốt bao nhiêu, nhưng bạn biết. Bạn nghĩ rằng mình đã xử lý xong cơn giận đó khi chọn cách im lặng, nhưng sự thật là bạn không hề tiêu hóa nó. Bạn chỉ đang đóng gói nó lại và nhét vào một góc nhỏ trong tâm trí. Bạn không dám phản kháng ở công ty vì bạn biết cái giá phải trả là quá đắt. Có thể là mất việc, có thể là bị trù dập. Bạn chọn cách làm người ngoan trước mặt mọi người, nhưng cái giá của sự ngoan ngoãn đó là một khối áp lực khổng lồ đang chực chờ bùng phát. Nhiều người lầm tưởng rằng chỉ cần dắt xe ra khỏi cổng xưởng là mọi chuyện kết thúc. Nhưng thực tế, quãng đường từ xưởng về nhà chính là lúc sự uất ức trong bạn hoạt động mạnh nhất. Bạn chạy xe trong khói bụi, kẹt xe, và trong đầu bạn bắt đầu tua lại những thước phim của ngày hôm nay. Những câu nói xúc phạm, những cái nhìn coi thường của người khác, chúng bắt đầu ngấm và biến thành sự bực bội vô cớ. Bạn không nói, nhưng nó vẫn ở đó. Bạn về phòng trọ, cởi giày, ngồi xuống, im lặng, với một tâm thế của một người vừa bước ra từ chiến trận, mệt mỏi và đầy gai góc. Không phải vì bạn không có gì để nói, mà vì bạn đã nói quá nhiều trong đầu rồi. Ở xưởng luôn có người ở trên bạn, nhưng về trọ thì không. Vị thế đó thay đổi. Bạn là chồng, là vợ, là cha, là mẹ. Ở phòng trọ không có tổ trưởng, không có quản lý, không ai chấm sản lượng bạn. Chỉ có vợ hoặc chồng, con cái, một không gian nhỏ. Đây là nơi duy nhất bạn cảm thấy mình có chút tiếng nói. Và lần đầu tiên trong ngày, bạn là người không bị ai ép. Nghe thì tốt, nhưng đây cũng là lúc mọi thứ bắt đầu nguy hiểm. Vì cái bạn mang về không chỉ là cơ thể mệt, mà là một cái đầu đầy áp lực chưa xả. Bạn đã im cả ngày, bạn đã nhịn cả ngày, bạn đã phải đúng theo người khác cả ngày, thì khi về nhà bạn không muốn nhịn nữa. Và một cách vô thức, tâm trí bạn muốn bù đắp cho những uất ức buổi sáng. Bạn thấy đứa con nằm đổ chén cơm, hay người bạn đời lỡ hỏi một câu. Thay vì phản ứng bình thường, bạn lại bùng nổ. Bạn phản ứng mạnh hơn. Bạn nói: có chút xíu đó mà cũng làm không xong nữa. Ở nhà cả ngày mà vậy đó hả? Giờ đổ ra đó rồi ai dọn? Những câu đó nghe rất giống những gì bạn đã nghe ở công ty,
Bạn không cố ý, nhưng bạn đang lặp lại. Người bị chửi thành người đi chửi. Bạn quát tháo không phải vì lỗi của họ quá lớn, mà vì bạn đang mượn cái lỗi đó để xả đi đống rác rưởi mà bạn đã phải nuốt ở công ty. Bạn dùng quyền lực của người làm ra tiền, người đi làm vất vả để đè bẹp những người thân yêu. Lúc đó bạn không phải đang dạy con hay góp ý vợ chồng, bạn đang trả thù cuộc đời lên những người không có khả năng chống cự. Mà đâu phải ai cởi bộ đồ công nhân ra cũng về nhà đập bàn đập ghế. Có một kiểu phản kháng khác, im lặng hơn, nhưng mức độ tàn phá gia đình thì không hề kém cạnh. Đó là tránh mặt ở nhà. Tan ca xong, thay vì chạy thẳng về phòng trọ, xe lại rẽ hướng khác. Đàn ông thì đi nhậu với anh em chút cho giãn gân cốt. Phụ nữ thì đi ăn ốc, uống đi nước với mấy chị em xíu cho khuây khỏa. Và khi người ở nhà gọi điện cằn nhằn, câu cửa miệng lúc nào cũng là lâu lâu mới đi một bữa chứ không lẽ bắt ở nhà hoài. Đi làm mệt muốn đứt hơi, về nhà cho nhức đầu thêm hay gì? Nghe có vẻ rất hợp lý đúng không? Không ai cấm một người lao động vất vả được quyền nghỉ ngơi, nhưng vấn đề nó không nằm ở chữ nghỉ, mà nó nằm ở chữ trốn. Sự thật là họ đang sợ. Họ sợ phải bước chân vô cái không gian chật hẹp, nóng nực của phòng trọ. Họ sợ nghe tiếng con khóc đòi ăn, sợ ánh mắt chờ đợi của người chồng hay người vợ ở nhà. Ở công ty, họ đã xài cạn kiệt năng lượng để đóng vai người ngoan ngoãn, người tốt rồi. Nên bây giờ họ thà đối mặt với người ngoài quán nước, còn hơn là phải về gánh thêm cái trách nhiệm làm cha, làm mẹ, làm vợ, làm chồng. Cái chữ lâu lâu đó nó đập đi lặp lại. Nó biến cái gia đình từ một tổ ấm trở thành một cái trạm dừng chân tạm bợ, nơi người ta chỉ lết về để ngủ, chứ không thiết tha sống ở đó nữa. Trong xóm trọ, cái cảnh một người dắt xe đi làm, một người ở nhà trông con nhỏ là chuyện quá đỗi bình thường. Và tự nhiên, cái người xách áo đi làm mang đồng lương về thường tự cho mình có cái quyền được phép mệt hơn. Khi đi chơi về trễ bị trách móc, người đi làm thường quăng ra một câu: có biết tôi đi làm cực cỡ nào không? Câu nói đó không đơn thuần là một lời than vãn, nó là một sự áp đặt, một cách để khẳng định vị thế. Tôi làm ra tiền, tôi mệt hơn, nên tôi có quyền cọc cằn, và tôi có quyền đi ra ngoài để xả hơi. Và khi điều đó cứ lặp đi lặp lại, người ở nhà dần dần chọn cách im lặng. Không phải vì họ sai, mà vì họ bị tước mất tiếng nói. Nhưng sự thật khó nghe là đây: ở nhà giữ con không hề có tiếng chuông báo tan ca, không có khái niệm 5 giờ chiều là xong việc. Bạn cạn kiệt sức lực nhưng không ai chấm công cho bạn. Đứa nhỏ quấy khóc 4 bức tường ngột ngạt, nhưng bạn không có đồng nghiệp để than thở, cũng không có lý do gì hợp lý để xin ra ngoài xả stress như người đi làm. Cái mệt của người đi làm và cái mệt của người ở nhà trông con là hai cái mệt hoàn toàn khác nhau, nhưng sức sát thương của nó là ngang ngửa. Nhưng mà mệt mỏi không phải là một cuộc thi để phân định thắng thua. Khi bạn cố gắng cải thắng người bạn đời của mình bằng lý lẽ: tôi mệt hơn, tôi kiếm nhiều tiền hơn, tôi lo cho cái nhà này nhiều hơn, thì thực chất bạn đã thua trắng tay trong cái việc giữ gìn hạnh phúc của gia đình rồi. Lẽ ra phòng trọ là nơi để bảo dưỡng sau cánh cửa, nhưng cuối cùng nó lại biến thành nơi để những người yếu thế nhất phải chịu trận. Bạn đi làm, tổ trưởng chửi bạn vô lý, bạn cúi đầu nhịn nhục. Nhưng về nhà, đứa con lỡ tay làm đổ chén cơm, hay người bạn đời lỡ hỏi một câu lặp lại, bạn lập tức bùng nổ, quát tháo gầm trời. Bạn mượn một cái lỗi cỏn con ở nhà để xả đi đống uất ức to đùng mà bạn phải nuốt ở công ty lúc sáng. Có một nghịch lý đau đớn nhất của đời người: chúng ta thường mang những sự nhẫn nhịn, lịch sự và tốt đẹp nhất dành cho những người dân ngoài xã hội,
nhưng lại để dành bộ mặt cộc cằn tàn nhẫn nhất mang về cho những người yêu thương mình. Đứa trẻ không biết hôm nay bạn bị ép sản lượng, người bạn đời không biết hôm nay bạn bị trừ lương. Cái họ thấy chỉ là một người đang dùng quyền lực của sự mệt mỏi để đè bẹp nụ cười của gia đình. Bạn à, bước chân vào xưởng, mình không có quyền chọn việc mình sẽ bị đối xử như thế nào. Hàng lỗi, máy hư, quản lý căng nhằn, đời công nhân ai cũng phải nuốt những cục nghẹn đó. Nhưng bạn có một đặc quyền duy nhất, đó là được chọn cách mình mang cái áp lực đó về nhà hay không. Bạn có thể chọn bước chân vào cửa, ngồi xuống mâm cơm và nói: hôm nay công ty nhiều việc, em mệt quá. Hoặc bạn chọn cách kiếm chuyện chửi bới hay bỏ mặc mâm cơm đó để ra quán ngồi nhìn xe chạy. Công ty nó đã vất kiệt sức lao động của chúng ta là đã quá đáng lắm rồi. Đừng thỏa hiệp, đừng buông xuôi để nó tàn phá luôn cả cái sự tử tế cuối cùng mà chúng ta dành cho gia đình mình. Tôi biết để mở miệng nhận ra mình sai, nó khó chần ai lắm. Vì cái não mình nó ngộ lắm, nó luôn có cái cơ chế tự tẩy trắng để thấy mình luôn đúng. Mà lỡ cái sai đó gành gành ra đó không thể chối được, thì cái não mình nó cũng tự bào chữa lại cho cái sai đó nhẹ đi. Kiểu như tôi có sai thiệt, nhưng mà tại hoàn cảnh ép tôi chứ tôi đâu có muốn. Bạn không chọn được nơi mình bị ép, nhưng bạn chọn được mình có trở thành người đi ép người khác hay không.